Trong thế giới sinh tồn, người ta thường tin chỉ có hai con đường, cô độc hoặc bầy đàn. Nhưng trên những cánh rừng lạnh giá phương Bắc, có một kẻ săn mồi đã chọn con đường thứ ba. Không đứng hẳn về bên nào, không thật sự thuộc về đâu cả, đó là linh miêu. Trên những cánh rừng phủ tuyết, nơi dấu chân dễ bị xóa bởi gió và thời gian, có một kẻ săn mồi mà người ta hiếm khi nhìn thấy, không phải vì nó quá mạnh, cũng không phải vì nó quá yếu, mà vì nó chọn tồn tại ở một vị trí lạ lùng trong thế giới sinh tồn. Nếu báo tuyết là biểu tượng của cô độc và sói là tiếng gọi của tập thể, thì linh miêu là kẻ sống trong vùng xám giữa hai con đường ấy, không hoàn toàn một mình, nhưng cũng chưa bao giờ thật sự thuộc về một bầy. Trong thế giới của nó, sinh tồn không phải là chọn một cực, mà là học cách tồn tại trong khoảng giữa, nơi mỗi quyết định đều là một sự đánh đổi. Linh miêu sống ở những khu rừng phương Bắc, từ Bắc Âu, Siberia đến Canada và Alaska. Mùa đông ở đây dài và khắc nghiệt, ánh sáng kém, thức ăn không bao giờ là điều chắc chắn. Con mồi của linh miêu bao gồm thỏ tuyết, chim rừng, hươu non, đủ để nuôi sống một cá thể, nhưng không đủ để duy trì một nhóm lớn lâu dài. Trong môi trường ấy, mỗi chiến lược sinh tồn đều phải được tính toán kỹ. Săn một mình, kiểm soát tốt hơn, nhưng mọi rủi ro đều dồn về một phía, săn theo bầy. Tăng khả năng thành công, nhưng đồng nghĩa với việc phải chia phần và phụ thuộc vào kẻ khác. Linh miêu không đi chọn con đường nào, nó chọn một lối đi ở giữa. Linh miêu săn mồi một mình, không đội hình, không tín hiệu phối hợp. Nó di chuyển chậm thấp, gần như hòa vào nền tuyết. Đôi tai cao với chùm lông đen giúp nó nghe được những âm thanh rất nhỏ của một cú động nhẹ của thỏ dưới lớp tuyết, một bước chân ngập ngừng của con mồi trong rừng. Trong nhiều trường hợp được ghi nhận, linh miêu không rượt đuổi con mồi trên quãng đường dài. Nó chọn phục kích, chờ đợi và đặt cược tất cả vào một khoảnh khắc duy nhất. Nhưng điều đặc biệt không chỉ nằm ở cú vồ, mà nằm ở nơi nó thực hiện cú vồ ấy. Linh miêu thường săn trong những vùng lãnh thổ cỏ, sự chồng lấn với những cá thể khác, không phải để hợp tác, mà để tồn tại gần nhau. Mỗi con giữ khoảng cách vừa đủ tránh xung đột, nhưng cũng không hoàn toàn tách biệt. Ở nhiều quần thể, việc sống đơn lẻ, nhưng lãnh thổ giao nhau, được ghi nhận như một mô hình phổ biến. Chúng hiếm khi săn cùng nhau, nhưng cũng hiếm khi sống hoàn toàn cô lập. Trong mùa sinh sản, sự tiếp xúc tăng lên, trong mùa khan hiếm, khoảng cách lại được nới rộng. Linh miêu không xây dựng cấu trúc xã hội phức tạp, nhưng cũng không sống như những kẻ độc hành tuyệt đối. Nó tồn tại trong một trạng thái lưng chừng, đủ gần để không biến mất khỏi hệ sinh thái, nhưng đủ xa để giữ quyền kiểm soát cho riêng mình. Chiến lược này mang lại 3 lợi ích rõ rệt. Thứ nhất, giảm cạnh tranh trực diện. Khi mỗi cá thể có lãnh thổ riêng, xung đột không trở thành điều thường trực. Thứ hai, giữ được tính linh hoạt khi cần, linh miêu có thể di chuyển sang vùng khác, không bị ràng buộc bởi cấu trúc bầy đàn. Thứ ba, tiết kiệm năng lượng xã hội, không cần duy trì thứ bậc, không cần tranh giành vị trí, không cần bảo vệ vai trò. Trong một thế giới mà mỗi nguồn năng lượng đều quý giá, ít xung đột cũng đồng nghĩa với nhiều cơ hội sống sót hơn. Nhưng sống giữa hai chiến lược không đồng nghĩa với việc tránh được rủi ro. Khi săn một mình, mọi thất bại đều dồn về một phía. Không có đồng đội để bù đắp, không có bầy đàn để chia sẻ tổn thất. Khi sống gần những cá thể khác, nguy cơ tranh chấp vẫn tồn tại, không dữ dội như sói, nhưng đủ để làm mất lãnh thổ, mất con mồi và đôi khi là mất cả cơ hội sinh tồn. Linh miêu không có sự an toàn của tập thể, nhưng cũng không có sự tự do tuyệt đối của kẻ độc hành. Nó tồn tại trên một làn ranh mong manh, nơi mà mỗi sai lầm đều phải trả giá, nhưng không ai đứng ra gánh cùng. Vậy điều gì hiệu quả hơn trong tự nhiên, cô độc như báo tuyết, hay bầy đàn như sói, hay tồn tại ở giữa như linh miêu? Ở những hệ sinh thái trung gian, nơi tài nguyên không quá ít để buộc phải hợp tác, nhưng cũng không đủ nhiều để ai cũng sống yên ổn. Có lẽ chiến lược hiệu quả nhất không phải là chọn một cực, mà là giữ cho mình khả năng thay đổi, không quá phụ thuộc để trở nên yếu thế, không quá cô lập để trở nên mong manh. Trong một số trường hợp được ghi nhận, những loài chọn con đường trung gian có khả năng thích nghi tốt hơn khi môi trường thay đổi. Chúng không bị ràng buộc bởi cấu trúc cứng nhắc, nhưng cũng không hoàn toàn trôi nổi giữa tự nhiên. Có lẽ điều đáng sợ nhất trong sinh tồn không phải là cô độc hay bầy đàn, mà là không có khả năng đổi hướng khi hoàn cảnh buộc phải đổi thay. Chúng ta thường muốn chia thế giới tự nhiên thành những cặp đối lập rõ ràng, mạnh hay yếu, cô độc hay bầy đàn, kẻ săn mồi hay con mồi.
Nhưng Linh Miêu nhắc chúng ta rằng tự nhiên hiếm khi vận hành theo những đường thẳng đơn giản như vậy. Có những loài tồn tại không phải nhờ chọn một phía, mà nhờ học cách sống trong vùng xám giữa hai cực. Không phải vì chúng do dự, mà vì đó là chiến lược sinh tồn phù hợp nhất với thế giới mà chúng đang sống. Báo tuyết trả giá bằng sự cô độc, sói trả giá bằng sự phụ thuộc. Còn Linh Miêu trả giá bằng việc phải sống mãi trên làn ranh giữa hai thế giới. Trong thế giới sinh tồn, không có lựa chọn hoàn hảo, chỉ có lựa chọn phù hợp nhất với hoàn cảnh mà ta đang đối mặt. Và có lẽ, điều làm nên sự khác biệt không phải là chúng chọn con đường nào, mà là chúng có đủ khả năng thích nghi để đi hết con đường đó hay không. Có những vùng đất, nơi ngay cả sự cân bằng cũng là điều xa xỉ. Ở đó, băng tan rồi đóng lại, thức ăn đến rồi biến mất, và không một chiến lược nào có thể giữ nguyên hình dạng quá lâu. Trong thế giới ấy, có một kẻ săn mồi, không sống bằng kế hoạch dài hạn. Nó không trung thành với cô độc, không đặt niềm tin vào tập thể. Nó sống sót bằng cách nắm lấy khoảnh khắc bất cứ khi nào cơ hội xuất hiện, đó là gấu Bắc Cực. Trên những tảng băng luôn dịch chuyển, có một kẻ săn mồi không sở hữu lãnh thổ cố định. Mỗi ngày, mặt đất dưới chân nó có thể biến mất. Mỗi mùa, con mồi quen thuộc có thể không còn. Người ta gọi nó là kẻ thống trị Bắc Cực, nhưng trong thế giới của nó, không có gì là chắc chắn ngoài sự thay đổi. Gấu Bắc Cực không tồn tại nhờ một chiến lược duy nhất, nó tồn tại nhờ khả năng nắm bắt cơ hội. Trong một thế giới, nơi cơ hội luôn đến muộn và ra đi rất nhanh, gấu Bắc Cực sống ở ranh giới giữa đất liền và đại dương, một thế giới không ổn định, không có mùa nào giống mùa nào. Con mồi chính của nó là hải cẩu, nhưng hải cẩu chỉ xuất hiện khi băng còn đủ dày để làm cầu nối giữa hai thế giới. Khi băng tan sớm, những lối đi quen thuộc biến mất, những điểm phục kích không còn tồn tại. Ở đây, săn mồi không còn phải là câu chuyện của kỹ năng, mà là câu chuyện của thời điểm. Mỗi ngày trôi qua, gấu Bắc Cực đều phải trả lời cùng một câu hỏi: hôm nay có cơ hội không? Gấu Bắc Cực không săn mồi liên tục, nó săn khi cơ hội xuất hiện. Có lúc, nó đứng bất động hàng giờ bên một lỗ thở trên băng, chờ một khoảnh khắc rất ngắn khi hải cẩu trồi lên. Có lúc khác, nó không săn, nó đi nhặt xác cá voi dạt bờ, ăn chim, ăn trứng, thậm chí gặm cả rễ cây ven biển. Đây không phải là sự sa sút, đây là chiến lược. Trong một môi trường luôn biến động, kẻ sống sót không phải là kẻ trung thành với một cách làm, mà là kẻ đủ tỉnh táo để thay đổi cách làm. Ở gấu Bắc Cực, ăn theo cơ hội không phải ngoại lệ, đó là mô hình phổ biến. Khi băng tan sớm, săn hải cẩu trở nên khó khăn và gấu buộc phải mở rộng thực đơn, không vì thích nghi tốt hơn, mà vì không còn lựa chọn khác. Chiến lược này mang lại một lợi thế lớn. Gấu Bắc Cực không phụ thuộc vào một nguồn sống duy nhất. Khi cơ hội này biến mất, nó tìm cơ hội khác. Trong một thế giới luôn dịch chuyển, linh hoạt đôi khi quan trọng hơn sức mạnh. Nhưng sống nhờ cơ hội cũng đồng nghĩa với sống nhờ may rủi. Khi cơ hội không đến, không có bầy đàn để chia sẻ, không có lãnh thổ cố định để quay về. Gấu Bắc Cực mạnh, nhưng trong một số mùa đông dài, sức mạnh ấy không đủ để chống lại sự thiếu vắng kéo dài của thức ăn. Vậy, chiến lược nào hiệu quả hơn trong tự nhiên? Cô độc như báo tuyết, bầy đàn như sói, ở giữa như linh miêu, hay sống nhờ cơ hội như gấu Bắc Cực? Có lẽ, tự nhiên không ưu ái chiến lược nào cả. Nó chỉ ưu ái những loài sẵn sàng thay đổi khi hoàn cảnh buộc phải đổi thay. Trong một thế giới ổn định, chiến lược cố định có thể rất mạnh, nhưng trong một thế giới luôn dịch chuyển, khả năng thích nghi có khi còn quan trọng hơn cả sức mạnh hay tổ chức. Chúng ta thường nghĩ kẻ săn mồi mạnh nhất là kẻ làm chủ cuộc chơi, nhưng gấu Bắc Cực cho thấy một điều khác. Trong nhiều hoàn cảnh, kẻ sống sót không phải là kẻ mạnh nhất, mà là kẻ biết chờ đúng lúc để hành động.